Cảm ơn quý vị và các bạn đã xem. Hãy like video và đăng ký kênh để theo dõi tin tức mới nhất. Kết quả ngoại hạng Anh, thua đau Arsenal, Man City mất ngôi đầu bảng. Arsenal đánh bại Man City với tỷ số 1-0 nhờ bàn thắng may mắn của Gabriel Martinelli ở cuối trận. Arsenal và Man City là hai tập thể có nhiều điểm tương đồng về phong cách chơi bóng. Mặt khác, hai huấn luyện viên Mikel Arteta và Pep Guardiola quá hiểu nhau, biết cách khắc chế đối thủ. Do đó, cuộc đối đầu trên sân Emirates ở vòng 8 ngoại hạng Anh diễn ra ở thế giằng co căng thẳng nhưng không có nhiều diễn biến hấp dẫn. Man City suýt ghi bàn ngay ở những phút đầu trận khi Josko Gvardiol sút trúng xà và Nathan Ake dứt điểm ra ngoài đáng tiếc, sau đó vài giây. Arsenal một lần nữa thoát bàn thua khi pha tranh cướp của Julian Alvarez với thủ môn đội chủ nhà ở sát khung thành đưa bóng ra ngoài. Đó là những tình huống hấp dẫn hiếm hoi trong hiệp đầu tiên. Trong toàn bộ nửa đầu trận đấu, Arsenal và Man City làm khó lẫn nhau bằng việc áp sát liên tục, quyết liệt trên khắp mặt sân để hạn chế không gian chơi bóng của đối thủ. Man City làm tốt hơn nhưng họ cũng không tạo ra được khác biệt trên bảng tỷ số. Sau giờ nghỉ, Arsenal và Man City đẩy cao nhịp độ chơi bóng và thể hiện ý muốn tấn công nhiều hơn. Tuy nhiên, thế trận giằng co giữa hai đội vẫn được duy trì. Cơ hội dứt điểm trong vòng cấm hiếm khi xuất hiện và những cú sút cũng không thể vượt qua hàng thủ che chắn trước khung thành. Khi các cổ động viên Arsenal và Man City chuẩn bị tinh thần đón nhận trận hòa, khoảnh khắc mang tính đột biến xảy ra. May mắn là yếu tố tạo nên sự khác biệt. Arsenal ghi bàn vào lưới Man City giống như cách họ làm điều đó ở trận tranh siêu cúp Anh Community Shield. Cú sút của Gabriel Martinelli đập vào Ake đổi hướng. Thủ môn Ederson chủ động di chuyển trước và không kịp xoay người để cản phá. Đó là bàn thắng duy nhất của trận đấu. Arsenal giành chiến thắng và vươn lên vị trí thứ 2 trên bảng xếp hạng bằng điểm với đội đầu bảng Tottenham. Kết quả: Arsenal 1-0 Man City. Ghi bàn: Arsenal, Martinelli, phút thứ 86. Bảng xếp hạng ngoại hạng Anh 2023-2024, vòng 8. Arsenal xuất sắc đánh bại Man City nhờ phút tỏa sáng của Martinelli. Trận đại chiến giữa Arsenal vs Man City ở vòng 8 đã kết thúc với chiến thắng tối thiểu 1-0 dành cho đội chủ nhà. Sau tình huống dứt điểm của Gabriel Martinelli, bóng trúng người Nathan Ake đổi hướng đánh bại thủ thành Ederson. Arsenal giành trọn 3 điểm và lên vị trí thứ 2 trên bảng xếp hạng ngoại hạng Anh 2023-2024. Kết quả: Arsenal 1-0 Man City. Bàn thắng: Arsenal, Martinelli, phút thứ 86. Câu lạc bộ Arsenal bước vào trận đấu với Man City mà không có sự phục vụ của ngôi sao Bukayo Saka do chấn thương. Với Man City, họ cũng vắng tiền vệ Rodri do án treo giò. Chính sự vắng mặt của hai ngôi sao hàng đầu này đã làm ảnh hưởng ít nhiều tới sức mạnh tấn công của cả hai đội. Suốt 45 phút đầu tiên, thế trận diễn ra khá cân bằng, trong đó đội khách Man City là những người nắm quyền kiểm soát bóng nhiều hơn. Nhưng trong một ngày mà cả Erling Haaland và Julian Alvarez bị cô lập, sức tấn công của đội khách gần như vô hại, không thể tạo ra được những tình huống sóng gió về phía khung thành đội khách. Điểm nhấn trong hiệp 1 là việc người hâm mộ Man City có thể thở phào với những tình huống va không vào cuộc, xem lại các pha vào vòng rất nguy hiểm của Marcel Kovacic với các cầu thủ Arsenal. Việc ngôi sao người Croatia không phải nhận thẻ đỏ giúp Man City đảm bảo việc không để thua trước khi bước vào giờ nghỉ. Kịch bản hiệp thi đấu thứ 2 hoàn toàn trái ngược khi chính Arsenal là những người nắm giữ thế trận, trong khi Man City chủ động thu mình và chờ đợi những đợt phản công nhanh. Tuy nhiên, việc thiếu những ngòi nổ phía dưới khiến cơn khát bàn thắng của vua phá lưới Haaland ngày càng dài. Ngôi sao người Na Uy hoàn toàn mất hút giữa hàng thủ Arsenal. Với Arsenal, dù cầm bóng nhiều hơn, tạo ra những cơ hội nguy hiểm hơn nhưng pháo thủ cũng không thể xuyên thủng hàng thủ của Man City. Các cơ hội mà Arsenal tạo ra chỉ mang lại sự nuối tiếc dành cho người hâm mộ. Phút thứ 62, Nathan Ake suýt chút nữa đã có tình huống đá phản lưới nhà sau pha solo và dứt điểm ở góc hẹp của Gabriel Jesus. Tuy nhiên, đến phút 86, tưởng như trận đấu sẽ kết thúc bất phân thắng bại thì bất ngờ đã đến. Khi tiền đạo Gabriel Martinelli thực hiện cú dứt điểm từ ngoài vòng cấm đưa bóng chạm đầu Ake đổi hướng làm tung lưới Man City. Quãng thời gian còn lại của trận đấu, Man City dù nỗ lực đẩy cao đội hình nhưng không thể xuyên thủng hàng thủ của Arsenal. Chung cuộc đoàn quân của huấn luyện viên Guardiola nhận thất bại tối thiểu, chấm dứt quãng thời gian gần một thập kỷ bất bại trước Arsenal tại giải Ngoại hạng Anh. Trận thua này cũng khiến Man City đánh mất vị trí đầu bảng và rơi xuống vị trí thứ 3 trên bảng xếp hạng với 18 điểm, kèm Tottenham và Arsenal ở hai vị trí dẫn đầu khoảng cách 2 điểm. Đội hình thi đấu: Arsenal, Raya, Wright, Gabriel, Saliba,
Zinchenko, Tomiyasu phút thứ 75, Rice, Odegaard, Jorginho, Pachi phút thứ 75, Trossard, Martinelli phút thứ 46, Nitia, Havertz phút thứ 75, Jesus, Man City, Ederson, Fadio, A, Diaz, Walker, Lewis, John Stones phút thứ 68, Kovacic, Nunez phút thứ 68, Foden, Bernardo Silva, Alvarez, Doku phút thứ 68, Haaland. Pep Guardiola chỉ rõ lý do khiến Man City của Arsenal. Nhà cầm quân người Tây Ban Nha thừa nhận sự vắng mặt của Rodri là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến thất bại của Man City trên sân Emirates. Tiền vệ người Tây Ban Nha buộc phải ngồi ngoài vì án treo giò sau thẻ đỏ nhận trong trận gặp Nottingham Forest hồi tháng trước. Không có Rodri, Man Xanh hứng chịu 3 thất bại liên tiếp ở sân chơi quốc nội. Họ thua Newcastle tại Carabao Cup và phơi áo trước vua Âu Sir rồi Arsenal tại ngoại hạng Anh. Thất bại trước phá thủ thành London khiến đoàn quân huấn luyện viên Pep Guardiola rơi xuống vị trí thứ 3 trên bảng xếp hạng. Phát biểu trên kênh Sky Sports, Pep phân trần: Rodri là cầu thủ cực kỳ quan trọng của Man City. Lý do cậu ấy không có mặt hôm nay hẳn nhiều người cũng biết. Chúng tôi cần tiến về phía trước. Không thể phủ nhận, sức mạnh đội bóng bị ảnh hưởng khi vắng Rodri. Chúng tôi yêu cầu kiểm soát với nhiều đường truyền hơn nhưng Arsenal áp sát rất quyết liệt. Đánh giá về trận đấu, Pep Guardiola cũng nhấn mạnh thực tế rằng pha lập công duy nhất của Gabriel Martinelli có phần may mắn khi bóng đập người Nathan A đổi hướng bay vào lưới. Man City khởi đầu tốt và lẽ ra có thể ghi 2-3 bàn với số cơ hội tạo ra. Sang hiệp 2, Arsenal thi đấu mạnh mẽ với nhịp điệu tốt hơn. Khi thế trận đang diễn ra rất chặt chẽ, họ nhận được món quà là bàn thắng từ cú sút đổi hướng. Dẫu sao, Arsenal đã thắng. Xin chúc mừng họ. Các cầu thủ của tôi nỗ lực hết sức. Thực tế, cả hai bên không có nhiều tình huống ăn bàn rõ rệt. Đôi bên gây áp lực quá tốt và cuối cùng, chỉ từ một pha bóng, Man City thua. Mikel Arteta tiết lộ gây sốc về người hùng Martinelli. Huấn luyện viên Mikel Arteta xác nhận Martinelli đã phớt lờ lời khuyên của đội ngũ y tế để vào sân và ghi bàn quyết định giúp Arsenal đánh bại Man City. Cầu thủ chạy cánh người Brazil phải ngồi ngoài kể từ chiến thắng trên sân Everton cách đây 3 tuần. Gặp Man City, Gabriel Martinelli được điền tên vào danh sách dự bị. Huấn luyện viên Mikel Arteta tung anh vào thay Trossard đầu hiệp 2 khi cầu thủ người bị dính chấn thương. Martinelli trở thành người hùng của đội bóng thành London với bàn thắng duy nhất lúc cuối trận. Sau trận, chiến lược gia người Tây Ban Nha thừa nhận các nhân viên y tế câu lạc bộ đã nói cho Martinelli rằng trận đấu gặp Man City vẫn còn quá sớm đối với anh. Vài tuần qua, Martinelli luôn miệng nói anh sẽ sẵn sàng cho cuộc đấu Man City. Tuy nhiên, đội ngũ y tế cho biết Gabi cần thêm thời gian hồi phục. Một ngày trước khi trận thư hùng diễn ra, Martinelli gặp tôi nài nỉ cho góp mặt trong cuộc chạm trán. Sau 30 phút bóng lăn, Trossard cảm thấy có vấn đề ở gân heo. Bởi vậy, khi tôi quay ra Martinelli, cậu ấy sẵn sàng thay thế. Trông Martinelli vui sướng như đứa trẻ, tâm lý cậu ta thật đáng kinh ngạc ở độ tuổi này. Thật vui vì có anh ấy hôm nay để thay đổi cục diện trận đấu và giành chiến thắng. Vượt qua Man City là lần đầu tiên Arsenal đã bại nhà đương kim vô địch ngoại hạng Anh kể từ tháng 4, 2017. Mikel Arteta hồ hởi chia sẻ thêm: rõ ràng cảm giác lúc này thật tuyệt vời, nhiều năm rồi chúng tôi chưa hạ được Man City. Nhưng hôm nay, Arsenal đã đánh bại đội bóng xuất sắc nhất thế giới và thực hiện nó một cách hoàn hảo. Huấn luyện viên Guardiola sau trận thua Arsenal, thua liền 2 trận chưa phải quá tệ với Man City. Cú dứt điểm quyết đoán phút 86 của Gabriel Martinelli rạng sáng mùng 9 tháng 10 mang về bàn thắng và cả chiến thắng vô cùng quý giá cho Arsenal trước Man City sau 8 năm chờ đợi. Pep Guardiola, người được xem là có công dìu dắt và tạo ảnh hưởng rất lớn đối với Mikel Arteta trong vai trò huấn luyện trước giờ bóng lăn đã phải thừa nhận: rất nhiều người nói Mikel là bản sao của tôi, đó là điều vô cùng sai lầm. Cậu ấy có bản lĩnh, có cá tính, chưa bao giờ chịu lép vế trước cái bóng của ai đó, kể cả tôi. Sau trận đấu, nhà cầm quân người Tây Ban Nha khẳng định Man City thiếu vắng các trụ cột ở tuyến tiền vệ nên Arsenal tập trung gây áp lực lớn ở khu vực giữa sân. Bàn thắng muộn của Arsenal khiến mọi thứ thay đổi. Man City có những khoảnh khắc có thể giải quyết trận đấu nhưng Arsenal mới là đội làm tốt hơn. Thua 2 trận liên tiếp vẫn chưa phải điều quá tệ với Man City. Pep Guardiola đã cố tình không nói gì về trận thua đầu tiên của Man City trước Arsenal sau 8 năm, không đề cập lần nào về việc chân sút số 1. Erling Haaland đã tịt ngòi 3 trận liên tiếp và chẳng giải thích nguyên nhân khiến đoàn quân của ông đã thua 3 trong 4 lần xuất kích gần nhất đều rơi vào những chuyến du đấu xa nhà. Trở lại diễn biến trận Super Sunday của vòng 8 ngoại hạng Anh trên sân Emirates,
Man City như thường lệ vẫn là đội chiếm thế chủ động, nhưng việc cầm nhiều bóng trong hiệp 1 không đi đôi với hiệu quả. Arsenal phong tỏa rất tốt các mũi nhọn nguy hiểm của Man City, đặc biệt là Haaland. Trong 45 phút đầu tiên, chân sút người Na Uy không có tình huống dứt điểm nguy hiểm nào. Điểm nhấn của hiệp đấu này là 2 pha vào bóng thoát tim của Mateo Kovacic khiến các đối thủ Arsenal phải lăn lộn nằm sân. Rất may cho Man City là trọng tài Michael Oliver có phần nương tay, không rút thẻ đỏ đuổi tiền vệ này vì lối chơi rắn quá mức, thậm chí không cần thiết. Hàng công Arsenal chơi rình rập còn Man City hoàn toàn bế tắc, phần nào khiến trận thư hùng trở nên nhạt nhòa. Tưởng chừng đôi bên sẽ rời sân với một điểm trong tay thì đến phút 86, cầu thủ vào thay người Gabriel Martinelli tung cú dứt điểm sát rìa vòng cấm. Bóng khẽ chạm mặt Nathan A đổi hướng bay khiến thủ thành Ederson hoàn toàn bất lực. 1-0 dành cho pháo thủ. Man City cố gắng dồn lên tìm cách gỡ bàn ở những phút còn lại nhưng không thành công. Arsenal giành chiến thắng 1-0, thắng lợi đầu tiên trước Man City kể từ năm 2015 trong khuôn khổ ngoại hạng Anh. Với 3 điểm từ trận đại chiến này, Arsenal có cùng 20 điểm và hiệu số bàn thắng bại cộng 10 như Tottenham, nhưng vẫn phải xếp sau đối thủ cùng thành phố trên bảng xếp hạng. Ở vị trí thứ nhì, số bàn thắng của Arsenal ít hơn, chưa kể họ từng để Tottenham cầm hòa tại sân nhà Emirates.